Mời các bạn nghe ông già lãng tử, ca sĩ internet, ca bài ca giọng cổ làm dâu xứ người. Sao quê hương đất khách chạnh lòng nhớ thương, sao lệ sao vẫn dương, nghe đau thương thấu trong canh trường, ai có tỏ tường ngày qua ngày quả phải sắc hương, sống thương xót đau buồn thương hằng mơ về nơi xa cuối phương, nhớ mẹ cha mắt luôn màu sương, khắc phải từng đêm canh dài trăng chờ, gió từ xa thêm bỡ ngỡ mộng xuân ngà tình, chiếc bóng đèn phía mình đổi diện với mình, đã bao năm lạc loài trong cô tình, chẳng cháo canh tàn tiếc núi mầm ngày xanh, cuộc phiêu bầm sớm mỗi gót điêu linh, hồn bâng phân chùa xót giọt ân tình, ánh trăng vàng tỏa cánh lung linh, hơn tuổi duyên mình khi lấy chồng xa xứ. Bên nước sông quê gió chiều nhẹ thôi, nhớ làm sao cây ổi ở sau nhà, ký ức tuổi thơ hương về đậm đà, trót mang thân làm người con gái ấy không mặn mà, một chiếc xe qua những đời nhăn hầm luôn chịu lắm phong ba, bèo vác mấy trôi năm dầm bãi ngà, cho từng đêm lệ buồn rơi lã chả ngày lại qua ngày, đêm lệ sầu xa dầm thời gian cứ vô tình trôi mãi, hoa nở hồi tàn mấy bận thu sang, chiếc lá vàng nhớ cũng biết thở than, thương phận hồng nhan vàng trên thảm cỏ, nhớ làm sao quê hương xứ sở thương thất nhiều, đàn em nhỏ ngây thơ ai tưởng thân gái bơ vơ làm dâu xứ lạ, thẫn thờ lướt gương hỡi ngay là những đầm hương, có mang tâm sự cũng dường như tôi, chân trời gấp bể xa xôi nhớ về quê mẹ lệ rơi hai hàng, giải khờ nên phải đành mang trái ngàn duyên nợ chứa trang lệ hàng, người chưa quen
sao lại gọi là chồng. Dây tơ hầm ấy sẽ ấy kết duyên nợ này ấy bạn ấy mua. Nhà người ta ăn nói phải trình thơ thờ ngôn hử kẻ tàu người Việt. Muốn trao đổi nhân về thân thiết nhân hóa chi màng măng nhiếc đoạn rồi cũng đành chấp nhận thương đau tại nghèo số kiếp chẳng vào tình duyên ngàn xưa. Phần gái thuyền quyến dụng dời lựa chọn trứng chuyên phần mình. Nhớ khi mới về làm dấu chưa tròn nửa buổi, họ đã đuổi tôi ra chăm sóc vườn cà. Nước túi cây pha lẫn lệ chan hòa, rồi cái vườn cà đơm bóng kết trái. Tôi cũng âm thầm nở nhụy khai hoa, tuy mình sanh những con cháu của người ta, chưa dứt sữa họ đã bắt con xa mẹ. Buồn được cơ hội biết lấy ai sáng sẻ khi con thơ thỏ thẻ gửi mẹ chị hầu. Tại mình hay tại bế dâu, một lần lầm lỡ bước để sầu thẹn thu. Ham chi vật chất phù du, ngậm hờn nuốt tuổi quán thù ai đây. 10 năm tay giận trắng tay, xác thân tàn tạ tháng ngày heo. Ngước nhìn mây nước núi non trăm về quê mẹ, lòng son nghẹn ngào. Lễ tuôn trào tức tuổi gửi trao cho người phương ấy, nơi nào có thâu khi em mà rẽ mối duyên đầu. Tình em suốt kiếp mang sầu anh